Bạn Quý Chi đi máy bay có thích không? Có thích không? Thế thôi, lần sau mẹ không cho đi nữa nhé. Con có thích không? Bạn có, thế bạn Quý Chi đang đi đâu đây? Anh đi máy bay à? Đi máy bay với ai? Thế bạn Quý Chi có thấy ù tai không? Bạn Quý Chi có thấy ù tai không? Thế bạn Quý Chi làm thế nào nhỉ? Ù tai thì làm thế nào? Phải bịt tai, xong phải làm gì nữa? Phải uống gì nhỉ? Không phải uống nước à? Thế bây giờ bạn Quý Chi hết ù tai chưa? Ai rồi nhỉ? Thế lúc ấy con bịt tai thế nào? Lúc ấy bạn Quý Chi bịt tai thế nào? Đâu, con bịt tai lại cho mẹ xem nào. Bịt tai thế nào nào? Làm lại xem nào, làm lại mẹ xem nào. Lần sau Quý Chi có đi máy bay nữa không? Có đi nữa không? Mẹ không nghe thấy.